Trên luôn mà. Má gì ghê vậy? Đấy trên luôn này. Má thằng này nó giàu nồi thôi. Định mệnh thật sự giàu có không đáng có. Cái lúc mày tốt nhất là mày đứng ở chỗ tao. Cái hòn đâu rồi? Đây này. Có hòn nước chưa? Mày... Sinh ra trong một gia đình theo nghiệp thể thao, anh là một thủ môn tài năng và có tố chất lãnh đạo. Cái bóng đen của thời xưa đó anh vực dậy bằng những hoài bão để thi đấu ngay tại nước Ý, không màng đến danh hiệu ngôi sao. Những kỷ lục đã được phá vỡ với đường bắt bóng gây mê, được ghi tên vào danh sách vĩ đại bởi vua bóng đá Pele. Anh thâu tóm hầu hết danh hiệu nổi bật là cúp UEFA và rồi một lần phải đi phẫu thuật khi va chạm với Kaka, bị tình nghi dàn xếp tỷ. Nào chàng trai của Việt Nam, nào cô gái của Việt Nam, hãy tiến lên và ghi bàn chiến thắng. Dù đối phương kia là ai, dù đây là sân nhà ai, thì cũng thế phải quyết tâm vượt qua. Từng người hâm mộ Việt Nam ngày đêm muốn tuyển Việt Nam, hãy vững tin và ghi bàn chiến thắng. Quả bóng cây xanh vừa làng loa tim người hâm mộ làng. Hãy tiến lên đội tên Việt Nam. Việt Nam, Việt Nam của tôi tiến lên. Việt Nam xứng danh hùng anh. Việt Nam niềm tin chiến thắng. Đội tuyển đá bóng Việt Nam tiến lên. Việt Nam của tôi tiến lên. Việt Nam cháu con dòng tin. Việt Nam quả tin quyết thắng. Đội tuyển đá bóng Việt Nam tiến lên. Nào chàng hãy tiến lên về phía khung thành, hãy xuống sẽ tan mảnh lưới đêm này. Hãy bước đi dù thắng hay bại, màu cờ khoe sắc thắm mang trong tim. Ánh mắt hy vọng vẫn mong chờ, sẽ cái mãi vai cây quyết không rời. Mang bao trái tim niềm tin một người dân tộc, nước mắt vinh quang tự hào luôn dõi theo sau. Lòng hết chân phải nhưng lại rồi lại chân trái. Những pha sút phạt lá vàng rơi khiến đối thủ phải tím tái. Chọc khe đập cây dẻo dai đập đi đập lại, chuyền bóng kiến tạo quân mình đoàn kết hăng hái nào. Việt Nam mệt hãy nhớ về những lời ru
big away from home, but they're going to need to do it again tonight to keep their La Liga. Chúng ta cùng nhau đến với sân vận động Santiago Bernabeu, sân nhà của câu lạc bộ Hoàng gia Tây Ban Nha Real Madrid, để cùng đón xem trận cầu siêu kinh điển mùa giải 2016-2017 tại La Liga. Và trận đấu ngày hôm nay thì Real sẽ tiếp các cầu thủ đại kình địch của mình là Barcelona trên thánh địa của mình. Trận đấu này cũng sẽ quyết định ai sẽ là người lên ngôi vương và có yếu tố quyết định rất lớn đối với tất cả các câu lạc bộ Barcelona và Real Madrid. Hiện tại thì những hình ảnh rất đẹp từ sân vận động Santiago Bernabeu. David. Well, they tell us this is the most watched game of football ever. 185 Đây là Lionel Messi. Chúng ta chờ đợi sự tỏa sáng của Messi và Ronaldo. Two teams. Ronaldo ra sân trong trận đấu hôm nay với máy đầu rất mới. Nếu như so sánh Messi và Ronaldo thì gần đây Ronaldo có phong độ cao hơn Messi. This evening. It is said that this is Luis Enrique, as he's known Lucho, his last stand. Những hình ảnh được quay từ flycam trên sân vận động Santiago Bernabeu. Như vậy là hiệp một trận đấu đã bắt đầu. Luka Modric. Trong hiệp một trận đấu ngày hôm nay thì các cầu thủ Real là những người phát bóng trước trong trang phục áo trắng, quần trắng và tất trắng. Và cầu thủ Barcelona trong trang phục truyền thống của mình. Benzema and Carvajal have missed 6 games. Bale was drafted in, they had problems, but they are at full strength and they're a team. Rất nguy hiểm, Ronaldo bắn ra. Ronaldo goes down. Tuy nhiên dường như không có lỗi nào cho các cầu thủ Barcelona. Có vẻ như là một tình huống ngã giả vờ của Ronaldo. Anh diễn rất giỏi. Ronaldo vẫn như ngày nào. Umtiti chưa hề đụng vào Ronaldo nhưng anh vẫn lăn ra ngã. Có vẻ như cầu thủ này muốn kiếm một quả penalty cho cầu thủ Real. Pha phản công Ronaldo, sút công, cú sút là quá nhẹ đối với thủ thành của Barcelona. CR7 showed a good turn of pace on the right hand side, comes in on his left foot, strikes it on target. Những pha hãm thành đầu tiên của các cầu thủ Real về phía Barca. Iniesta, Messi, you can't pin him down Messi. to position. Jordi Alba, Suarez, sút công không vào. Một cú sút không đủ khó của Suarez. Left hand post. Paco là người đã chuyền bóng trong tình huống rồi. Trong trận đấu hôm nay thì Paco đang đá thay vị trí của Neymar. That's an opportunity for him. Looking for goals. Obviously, his confidence is a little bit low. Những phút đầu tiên của trận đấu, hai đội đang chơi ăn miếng trả miếng. Well taken by Ter Stegen. Đầu tiên đó là cú sút của trình bày Ronaldo. Và tiếp theo đó là của Suarez bên phía Barca. Modric, Benzema, sút công. Cú sút của Benzema quá hiền. Rất đáng tiếc cho cầu thủ Real. Đây là Messi. Để mất bóng rất khó hiểu của Messi. Marcelo, Ronaldo. Ronaldo with some work space. Benzema. Pha đi bóng sở trường của Ronaldo. Sút không vào. Vẫn là một cú sút không đủ khó để hạ gục thủ thành của Barca. Như vậy là Messi đã nằm trên sân. Máu đã chảy trên khuôn mặt của cầu thủ này. Chúng ta chờ đợi những tình huống quay chậm để xem lý do vì sao mà Messi mồm đầy máu như vậy. Có vẻ như Messi đã va chạm một cầu thủ nào đấy. Ở pha quay chậm này chúng ta không thể thấy rõ vì sao Messi lại ngã. Như vậy là khuỷu tay của Marcelo có vẻ như là cố tình đánh vào mặt của Messi. Tình huống này đáng lẽ ra thì Marcelo phải nhận thẻ đỏ. Một pha cố tình chơi xấu Messi. He's been the busier of the two goalkeepers in the opening 21 minutes, and I think that's his có vẻ như lợi thế sân nhà đã giúp các cầu thủ Real mạnh mẽ hơn, chơi xấu nhiều hơn. Chúng ta cùng nhau xem lại pha bóng của Ronaldo. Messi vẫn tiếp tục thi đấu. Đây là đường chuyền cho Benzema. Không phải, đó là Gareth Bale. Quá hiền lành. Dường như những cú sút về phía khung thành của Barca là quá hiền lành. Vẫn chưa có đột biến nào mà chúng ta chờ đợi Ronaldo và Gareth Bale.
Bộ ba BBC vẫn chưa tạo được tình huống nguy hiểm nào về phía ông thành của Barca. Đánh đầu. Bóng lên chân của Marcelo. Một đường chuyền vào rất nguy hiểm, như vậy là Casemiro đã ghi bàn. Một pha bóng bật ra. Tất cả các cầu thủ hậu vệ của Barcelona đã đứng lặng đi. Chính Casemiro cũng không hiểu tại sao lại bóng lên đến chân mình. Lẽ ra anh phải nhường cho Ronaldo. Theo tôi nghĩ thì Ronaldo nên đứng ở vị trí của Casemiro. Nguy hiểm nhưng mà là quá hiền lành. Vẫn chưa có đột biến nào mà chúng ta chờ đợi Ronaldo và Gareth Bale. Bộ ba BBC vẫn chưa tạo được tình huống nguy hiểm nào về phía ông thành của Barca. Đánh đầu. Bóng lên chân của Marcelo. Một đường chuyền vào rất nguy hiểm, như vậy là Casemiro đã ghi bàn. Một pha bóng bật ra. Tất cả các cầu thủ hậu vệ của Barcelona đã đứng lặng đi. Chính Casemiro cũng không hiểu tại sao lại bóng lên đến chân mình. Lẽ ra anh phải nhường cho Ronaldo. Theo tôi nghĩ thì Ronaldo nên đứng ở vị trí của Casemiro mới phải. Bởi vì Ronaldo rất thích hợp cho những pha bóng bật ra, lao vào đệm bóng. Thủ môn của Barca đã thần người đi. Một pha bóng có thể nói rằng rất rùa của cầu thủ Gian. Có vẻ như trong tình huống vừa rồi thì Sergio Ramos không hề việt vị. Và Casemiro đã kết thúc một đường bóng bật ra một cách gọn gàng. Rất tiếc cho Ronaldo. Lẽ ra Ronaldo phải đứng ở vị trí của Casemiro mới phải. Có vẻ như anh cũng đang rất tiếc nuối. In a couple of years' time, that might be one that goes to the video assistant referee. Casemiro wasn't waiting around to see if there was a flagman. Dường như Casemiro cũng không hiểu chuyện gì xảy ra. Anh đã quay lại nhìn Ronaldo để xem thái độ của Ronaldo thế nào. Có vẻ như Ronaldo không hài lòng lắm. Tuy nhiên lỗi là do Ronaldo. Messi, tỷ số là san bằng 1-1 rồi. Một pha độc diễn của Lionel Messi. Messi đã trả lời theo tiếng gọi của các cổ động viên trên sân Bernabeu. Rất nhanh. Sau khi bàn thắng của Casemiro thì Messi đã đáp trả bằng một pha độc diễn và kết thúc bằng chân trái sở trường. Ronaldo có vẻ như anh đang ủ mưu gì đấy. Well, one for the history books as well, because this is the goal that puts him ahead of everybody else as the scorer in Clásicos. One more now than the great Di Stefano. Một pha xử lý bóng rất gọn gàng của Lionel Messi. Đó chính là đẳng cấp của ngôi sao sáng nhất thế giới bóng đá hiện nay. Lionel Messi. Fabulous goal from Lionel Messi. Vẫn chưa thấy hình bóng của Ronaldo đâu. Có vẻ như sau khi bị Marcelo đánh hủy tay vào mặt thì Messi thi đấu nhiệt huyết hơn. Luka Modric sút bóng không vào. Cú sút của Luka Modric là không đủ khó. Ra tay kích. Những hình ảnh của Ronaldo. Ronaldo có vẻ như vẫn chưa tìm được vị trí của mình. Dường như trong pha sút bóng của Luka Modric là có ý đồ để Ronaldo lao vào định bóng. Tuy nhiên cầu thủ này đã không hiểu ý của Luka Modric. Anh đã đứng quá xa. Nếu như vừa rồi mà Ronaldo áp sát thì có lẽ rằng bàn thắng đã được ghi cho các cầu thủ Real. Ronaldo rất giỏi trong những pha bóng bật ra và lao vào định. Ở La Liga hay bóng đá thế giới còn có biệt danh đặt Ronaldo đó là Zonati. Isco, given his form in recent games. Well, Isco's got 9 goals and Morata's got 17, Rob. They could always change it, but then Morata's more of a centre forward. Like Luis Enrique vẫn rất bình tĩnh chỉ đạo các học trò của mình. Casemiro. Đã có tình huống ngã trong tình huống vừa rồi. Messi. Đây là Suarez, không kịp rồi. Messi. Không đủ khó để hạ gục Navas. Những hình ảnh rất buồn cười của Messi. Anh đang ngậm chiếc băng trên miệng của mình. Có vẻ như Messi vừa thi đấu vừa ngậm băng. Máu vẫn chảy trên khuôn mặt của anh.
That takes a deflection. It did appear that it came off Casemiro. Yeah, it definitely took a deflection. Nếu như đó là Ronaldo thì có lẽ anh đã được thay ra rồi. I wouldn't disagree with him. Messi vẫn chiến đấu như một chiến binh. Những hình ảnh vừa rồi của Messi làm chúng ta tưởng nhớ đến Quinhon. Trong những huyền thoại của Barca không vào. Pha điểm bóng vừa rồi lại là của Messi. Vẫn là những tình huống bóng nguy hiểm của Messi. Tuy nhiên điều chúng ta chờ đợi đó là sự tỏa sáng của Ronaldo. Thì vẫn chưa thấy Ronaldo đâu, mà chỉ mới có ở Messi mà thôi. Tình huống rất nguy hiểm cũng như là chọn chỗ rất tinh ý của Messi. Ronaldo đã lùi về để chỉ đạo họ phòng ngự của mình. Như vậy là một trận đấu đã kết thúc. Trong 11 của trận đấu thì có 2 bàn thắng được ghi của Casemiro và Messi. Và pha bóng đáng chú ý đó là pha đánh nguội của Marcelo với Messi. Tuy nhiên trọng tài đã không rút thẻ cho Marcelo. Dường như có vẻ như trọng tài hết ngày hôm nay đã bị chi phối bởi Perez. Vừa rồi là một pha bóng can thiệp kịp thời của Gerard Piqué. Nếu như không có Piqué thì có lẽ Benzema đã có tình huống nguy hiểm về phía thủ thành của Barca. Look at this run from Marco Asensio, the young Mallorcan striker. He gets forward, great ball in. That's great defending from PK. PK has to get that one right. Look at that tap in for Benzema. Ronaldo cũng đã áp sát rất nhanh. Anh chỉ chờ bóng bật ra để đệm vào. Tuy nhiên Piqué đã không cho anh làm điều đấy. Marcelo vẫn là Marcelo, sút bóng không vào. Cú sút là quá nhẹ của Toni Kroos. He knows all about Toni Kroos, doesn't he? That's a super strike. Dường như những cú sút về khung thành của Barca hôm nay của các thủ Real là quá nhẹ. Chúng ta chưa thấy độ lực và độ hiểm hóc của những cú sút. Đánh đầu, pha băng vào đánh đầu cắt mặt của Benzema. Có vẻ như từ đầu trận đấu đến giờ hai cầu thủ chơi xuất sắc nhất của Real đó chính là Marcelo và Benzema, chứ không phải là Ronaldo. Benzema đã thi đấu tròn vai của mình cho đến giờ phút này. Marcelo cũng vậy. Rất đáng tiếc cho các thủ Real. Jordi Alba không vào. Rất đáng tiếc cho cầu thủ Barca. Pha xỉa bóng của Paco là quá nhẹ. PK's come up, Umtini's come up. Sẽ có một quả phạt góc cho cầu thủ Barca. Piqué cũng đã lên để bật cao đánh đầu, không vào. Vừa mới nhắc Piqué xong thì Piqué đã đánh đầu. Tuy nhiên Navas đã làm người ta quên đi Casillas ngày nào. Và phản xạ xuất thần của Navas. That's a bullet header, brilliant reflexes once again. Both the goalkeepers now shown. Chị Bảy cũng đã nhảy lên. Tuy nhiên là không đủ để cản phá cú đánh đầu của Piqué. Chỉ tiếc rằng Navas đã từ chối bàn thắng của Piqué mà thôi. Ramos được chuyền dọc khe cho. Dường như đã có lỗi. And Marco Asensio is trying to beat the offside trap and he came very close there. Lỗi việt vị trong tình huống vừa rồi. Chuyền vào Ronaldo. Rất đáng tiếc cho các thủ Real. Wow. Không hiểu chuyện gì đã xảy ra đối với Ronaldo. Có vẻ như anh định xỉa bóng vào góc xa. Tuy nhiên Ronaldo đã vấp ngã trong tình huống vừa rồi. Và trên khuôn mặt của Ronaldo có vẻ gần như đang đỏ đi vì xấu hổ. Giá như cầu thủ chuyền bóng để thủ thành của Barca để bóng bật ra thì Ronaldo đệm vào có vẻ như sẽ ăn. Tuy nhiên chuyền căng ngang Ronaldo lại không ghi được bàn thắng. End stuff we've got here, Rob. Both sides should have scored. Ngay sau đó là pha đáp trả của cầu thủ Barca. Outside of the right foot into the path of Suarez. Great technique to get his knee up and over the top of the ball. Suarez vẫn chưa có tình huống nguy hiểm thực sự nào về phía khung thành của Navas. Busquets, Jordi Alba, Messi, Rakitic, cú sút là của Rakitic. Như vậy là tỷ số được lên 2-1 cho cầu thủ Barca. Một cú sút không mạnh, tuy nhiên quá hiểm hóc để hạ gục thủ thành Navas của Real. Ronaldo đang thận người đi.
Wow. Có rất nhiều cổ động viên châu Á đang có mặt trên sân vận động Santiago Bernabeu để cổ vũ cho Barca. Những hình ảnh ăn mừng của các cầu Barca khi ra tay kích ghi bàn thắng nâng tỷ số trận đấu lên 2-1. Certainly very loud. Isn't it intense? Stadium to play. It's like a theatre. Normally they expect them to do it, but they know, the players know that they need the fans, and the fans vice versa know that they need to give them some energy and belief to get a result. Okay, well, as the teams now take to the pitch at the Camp Nou, let's listen in to that crowd. Let's send it out to our match commentators, Simon Brotherton and Stuart Robson. Contest between the clubs in first touch for him. A little dink in, and Kevin Trapp thought about coming for it, thought better of it. Has it gone over the line? Is there an early goal for Barcelona? Here there is, and they've scored. Oh, what a sensational start to the match. Barcelona score with 2 minutes on the watch. Well, you sense the crowd can feel it, the players can feel it. PSG have dropped back very early in the game. The ball was bouncing around in the box. And it's Suarez that gets the final touch. Not offside. Ball goes over the line. Suarez knew it. What a start for Barcelona. Hassled, harried, dispossessed. It's with Neymar. Suarez is in the box. Lionel Messi is there too, as Neymar claims a handball as he tried to flick the ball in towards Messi. And away comes in for his first Champions League appearance of the season for the first leg. Header away by Thiago Silva. The shot almost. But here's the danger now, as Julian Draxler has his first touch of the ball in the whole match, and he's claiming a handball there off Mascherano. Well, there's more of a case for this one than there was up the other end, because Mascherano goes to ground and Julian Draxler's trying to cut the ball back here. Again, I don't think there's too much you can do about it, but... Weren't they by that early goal from Barcelona and that start? But as you say, Stuart, they look as if they're settling a little bit, but here comes Messi, and he'll get a free kick there, and I think there may well be a card too for Julian Draxler. It's Messi for Barcelona! And Trapp watches it go over the top. Oh, there's a massive... Far in the first half, far more of it via their number 11, Neymar, who sends that one over the top of Trapp and wide of the post. But he's going to get a lot of the ball out on that left-hand side. There's no left wing-back out there for Barcelona. Just trying to wrap his foot round this one. This will show us how close it was. And it starts to... Stayed up in support of Neymar here too. 3 to aim at inside the penalty area. Here's Iniesta. It's well worth having a go for Iniesta when it comes out to him. Maybe Rakitic. Poor ball. Iniesta couldn't get there. Lucas was able to, but Iniesta. So good at picking the lock. And Neymar continues his duel with Thomas Meunier. He just overhit the pass there, Iniesta. Good run. Oh, it was short, it was sloppy, it was poor, and can Barcelona make them pay for it? Suarez, easy save. Was an easy save as well. I think he knew as soon as he took his first time. That's the first time Suarez has scored in the Champions League since match day 1 in that 7-0 thumping of Celtic. He scored a couple of goals that day, and Neymar racing forward, Verratti and Rakitic, the 2 players on the ground. What the PSG, the forward. Iniesta lets it run, then tries to chase down on Marquinhos. So he's done well, Iniesta! Oh, and it's a second goal! And it really is game on here! Calamitous defending from Paris Saint-Germain! And Barcelona, for the second time in the first half, forced the ball
Well, Kajal is the player it comes off. I'm not sure he knew too much about it. They should defend this ball. Zarate tries to dive in. Marquinhos is trying to let it run out of play. There's the big mistake. And Kajal has a big swing at it. Maybe he could have done better. Goes from his foot onto his knee and back into the net, but great persistence. Here at the start of this second half. Away off the boot of Busquets. Goal kick. Needs to do better than that, Draxler. Iniesta ahead of him. Neymar on the near side. Oh, lovely little flick! Down he goes, and no, the referee's not going to give a penalty there. And Barcelona can't believe it. Well, I think he has to give a penalty here. We're just having words now with the assistant behind the goal. Yeah, the additional assistant behind the goal. Oh, he's given a penalty. Yes, he's given a penalty kick. It looked a Stonewall penalty at the time, but the referee clearly said no at first. Well, it was a ball that Neymar shouldn't have got anywhere near, but Meunier... It's Messi for Barcelona! 3-0! Stunning start to the second half. And it's unravelling for Paris Saint-Germain. They're in big trouble, leaning back.